Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái cách mà mình làm bánh đúc mặn nè. Bột thì mềm mại và mình ăn 2 ngày vẫn ngon luôn á. Bánh có kết hợp với nước cốt dừa, béo và thơm. Bột thì mềm mềm, ăn cùng với rau nè. Mình có cho thêm nhân, tôm, thịt, ngon và đậm đà lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị 200g bột gạo lọc á. Các bạn dùng loại mịn cũng được. 50g bột năng, thêm muỗng cà phê muối nữa nha, cho cái lớp bột của mình nó ngon. Rồi bây giờ pha bột ha, mình cho hết 200 bột gạo nè, 50g bột năng là 250g, thêm muối vô. Và cái lượng bột này thì mình sẽ dùng 500ml nước nha, các bạn sẽ cho nước vô. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên. Bột gạo lọc thì cái bánh của mình nó sẽ có cái độ dai dai, còn nếu mà không có thì mình dùng tinh bột gạo loại mịn cũng không sao. Sẽ rây nó lại để cho nó sạch hơn á. Cái bột gạo lọc này thì nó hơi dơ, cũng như là mình rây cho bột nó mịn nữa. Rồi bây giờ các bạn rây trở lại cái thau ha, để mình cho trong cái không gian cái thau cho nó rộng rộng á. Cho lấy hết cái tinh bột ở bên dưới luôn, mình không có bỏ nha. Rồi bây giờ vậy là được rồi đó, nó sạch rồi. Cái phần bột này mình trộn với nước là 500ml trước, xong bây giờ mình sẽ cho tiếp nước cốt dừa. Nước cốt dừa ở đây mình dùng là 300ml nước cốt dừa ép ra từ 300g dừa khô nạo. Trộn đều lên. Còn nếu mà các bạn dắt nó hơi nhiều thì các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước cốt dừa không. Rồi mình để yên nửa tiếng cho bột nghỉ. Tiếp theo mình chuẩn bị cái củ sắn gọt sạch vỏ, nửa cái củ cải đỏ, nửa cái củ hành tây trắng. Bên đây thì mình có thịt xay nha, khoảng nửa chén Tôm khô ngâm nước cho nó nở mềm ra thì nó sẽ thơm ngon. Hành lá nè, ít ngò nữa. Xắt củ sắn trước ha, mình sẽ xắt lát mỏng mỏng ra. Xắt cho nó mỏng thì nó đều phần nhân nó ăn ngon. Rồi cũng xắt sợi lại. Củ sắn thì trong các loại nhân mình cho vào nó ngọt lắm. Sẽ xắt hạt lựu nhỏ nhỏ lại cho nó đều nhau. Rồi xong rồi cái mình để qua bên. Cà rốt mình cũng làm tương tự, rồi cái mình xắt lại hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều. Củ hành tây này cái củ cũng hơi lớn nên mình dùng nửa củ, còn nếu các bạn dùng củ nhỏ thì dùng nguyên củ luôn. Mình thái nó vậy cho nó nhanh. Rồi cũng xắt hạt lựu lại luôn ha. Hành lá và ngò thì xắt nhỏ nhỏ ra, một chút nữa mình nêm vào nhân. Trước hết thì cho củ hành tây vô xào với 2 muỗng canh dầu. Xào cho cái củ hành này nó dậy mùi thơm thì mình sẽ cho thịt vô mình xào với lửa lớn nha, để cho phần thịt của mình nó săn lên nó không có bị ra nước nè, nó sẽ tơi rời nữa. Phần thịt vậy là được rồi, các bạn sẽ cho tiếp củ vô ha, củ sắn và cà rốt xắt hạt lựu nè. Xào phần nhân này thì không có khó. Nếu các bạn thích cho nó chín thì mình xào hơi lâu một chút, còn thích giòn giòn thì mình xào một chút thôi. Rồi mình cho tôm khô vô luôn. Cũng xóc đều lên. Phần tôm khô này mình ngâm nước trước thì mình xào vô nó mềm và nó thơm. Nêm vào trong này muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, thêm chút xíu muối, muỗng canh dầu hào. Rồi đảo tất cả gia vị lên, cho gia vị nó thấm đều vô. Cuối cùng là mình sẽ cho vô một ít tiêu xay. Mình xào 9/2 thôi thì nó sẽ có cái độ giòn và nó giữ được cái độ ngọt ngon. Các bạn để lửa lớn thì nó không có ra nước đâu. Xong rồi mình hãy cho hành ngò vô cuối cùng, rồi cái mình tắt bếp luôn để qua bên. Để làm phần bột thì mình nấu ở đây nồi nước sôi. Các bạn sẽ để nguyên cái thau bột lên nha. Mình làm vậy khỏi cần phải khuấy trùng nè, mà làm vậy dễ lắm các bạn. Để lửa nhỏ từ từ thôi, cái mình khuấy đều vậy nè. Bột của mình hồi nữa nó sẽ đặc lại nó sệt sệt. Đây là cái bước mà mình khỏi cần khuấy trùng, mà mình giúp cho bột nó không có bị lắng ở dưới đáy, cho vào trong khuôn hấp bánh nó đều hơn. Rồi bây giờ nó sệt rồi ha, mình khuấy chút xíu nước ở dưới nó sôi nó đụng vô trong cái thau thì làm cho cái thau của mình nó nóng, bột nó sẽ sệt lại. Rồi vậy là được rồi ha, mình sẽ nhắc ra khỏi cái nồi nước sôi.
Làm cái này mình thấy khỏe hơn và không có bị óc trâu nữa. Mình chuẩn bị ở đây là những cái khuôn silicon, thoa sơn, lớp dầu. Còn không có khuôn này thì các bạn dùng khuôn nhôm cũng được. Mình thoa dầu xong thì sẽ gót bột vô luôn. Đây là cái khuôn chống dính á, cho nên là không có cần phải hấp khuôn nóng trước. Còn nếu các bạn dùng cái chén hay là cái khuôn nhôm á, thì mình cho lên trên cái nồi nước mình hấp cho nó nóng trước nha. Rồi cái hãy cho bột vô. Vậy á, thì bánh không có bị dính vô khuôn. Sẽ gót cho nó đầy khuôn luôn ha. Khuôn này á, là khoảng 80g á. Chất hết vô trong cái nồi. Thì bắt sẵn nồi nước sôi ha. Mình hấp cái gì mình bắt sẵn nồi nước sôi, dễ tính thời gian. Nước đã sôi thì mình hấp 15 phút với lửa vừa thôi là bánh nó chín nè. Đủ thời gian là bánh chín. Bây giờ các bạn sẽ có thể kiểm tra, mình thấy cái lớp bột nó trong và mình xăm vào giữa khuôn á, dở lên không có thấy bột ướt là nó chín. Lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội chút là mình lấy ra khỏi khuôn được rồi. Bánh cái lớp mịn màng ha. Khuôn này thì nó không có dính, mình làm nó dễ lắm. Đó, nhìn cái bánh rất là ngon luôn ha. Lớp bột á thì nó mịn và nó láng nè. Cầm lên nó có cái độ mềm. Thường á, cái bánh đúc mặn thì các bạn làm bột á, nó phải mềm mại ăn nó mới ngon nha. Còn bột mà quá cứng là ăn không có ngon. Mình sắp ra hết rồi cái có thể cho nhân lên trên để ăn cùng. Hoặc là mình cho trực tiếp vào trong dĩa rồi cái các bạn cho nhân lên cũng được nữa. Trang trí lên cho nó đẹp mắt. Thêm chút xíu rau thơm nữa nè. Cái bánh này thì các bạn có thể kết hợp với giá trụng nè. Rồi cái mình là sắc thêm một ít rau thơm, sắc nhỏ nhỏ ra. Rồi cái thêm dưa leo. Rồi cái làm chén nước mắm chua ngọt ha. Nước mắm thì mình có công thức nhiều lắm cho nên là thường ăn bánh các bạn làm đừng có mặn quá, ngọt ngọt. Chua chua ngọt ngọt ăn nó sẽ điều cái vị bánh hơn. Ngon quá nè. Lớp bột thì nó mềm, bên trong nó rất là mịn luôn. Thì các bạn cứ để yên trong cái khuôn nha. Mình hấp xong mình để qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn. Khi nào ăn thì hãy cho nhân vô. Còn nếu các bạn cho nhân vô thì sợ nó bị hôi á. Chan nước mắm lên cho nó ướt ướt thì ăn nó mới hấp dẫn. Wow, một cái bánh nè. Làm cái này các bạn khỏi cần nấu cơm mà mình ăn vẫn no bụng luôn á. Ngon lắm các bạn. Bột thì nó béo nước cốt dừa nè. Mình làm bằng cái nước cốt dừa ép nguyên chất cho nên là rất là béo. Còn các bạn dắt thì có thể dùng cái nước dảo mình thay cái nước lọc luôn, khỏi cho nước lọc. Ngon hấp dẫn. Mà làm công thức này mình thấy rất là dễ luôn. Các bạn cũng có thể áp dụng cái cách này làm cái khuôn lớn để mình làm bán luôn ha. Công thức làm bánh đúc mặn miền Tây nè. Bánh đúc mặn với nước cốt dừa, béo ngậy. Và bí quyết giúp cho bánh của mình nó mềm dẻo. Phần bột mình để ăn qua ngày vẫn ngon luôn. Không có bị cứng, rất là dễ làm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 500g bột gạo, một gói bột gạo vậy nè. Thì mình dùng cái là bột gạo làm bánh bò này, gói 500g, các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây là 200g bột năng nha, hay còn gọi là bột mì tinh á. Thêm một muỗng cà phê muối nữa cho bánh nó đậm đà. Mình dùng trước ở đây là 1 lít nước cốt dừa nè, nước cốt càng béo thì bánh càng ngon. Sẽ pha bột luôn ha, các bạn sẽ cho hết gói bột gạo vô trong thau. 200g bột năng, nếu lường bằng chén mỗi một chén là 150g á. Thêm muối vô luôn. Mình trộn sơn cái nha. Rồi cho hết 1 lít nước cốt dừa này vô. Phần nước cốt dừa này mình pha trước 1 lít rồi chút nữa mình pha thêm. Các bạn sẽ trộn đều lên để cho bột nó dễ hòa tan á. Nếu mà chọn cái loại bột gạo lọc thì cái bánh của mình nó sẽ dai mà dai mềm ngon. Còn các bạn không có được cái bột gạo lọc này thì mình dùng cái tinh bột gạo mịn cũng được nữa. Không sao hết nha. Trộn đều cho phần bột nó hòa tan kỹ. Xong rồi mình sẽ cho tiếp cái phần nước cốt dừa vô thêm. Mình sẽ thêm vào đây thêm 600ml nước cốt dừa nữa nha. Là tổng cộng hồi nãy giờ mình là dùng 1,6 lít nước cốt dừa đó. Mình dùng từ 2 trái dừa khô là khoảng 700g dừa nạo á. Trộn cho nó hòa tan xong thì mình để khoảng 10 phút cho bột nó nghỉ á, cho nó nở trước một chút xíu. Sau đó thì mình sẽ múc vào trong đây 2 cái giá bột.
Mình lấy trùng phần bột giúp cho bột của mình nó mềm. Rồi mình thêm vào đây 500ml nước lọc nữa ha. Tổng lượng nước mình dùng là 2,1 lít với 700g bột. Các bạn sẽ bắt lên trên bếp, mình khuấy với lửa vừa cho phần bột của mình nó sọt lại từ từ á. Cái bước lấy trùng này giúp cho bánh của mình nó mềm dai và nó mịn màng. Chút nữa mình đổ bột vào nó cũng đặc ngon nữa. Khuấy chút xíu bột nó sẽ sọt lại vậy nè, cũng dễ lắm. Rồi trong lúc bột còn nóng các bạn sẽ cho hết vào trong thau nha, giúp cho cái phần bột ở trong thau nó nhanh nở. Và nếu không có thời gian để cho bột nghỉ thì các bạn áp dụng cách này, mình có thể đổ bánh được liền luôn, không có cần phải để bột nghỉ luôn á. Quét qua hết xong rồi mình khuấy đều lên nha. Cái phần bột này nó sẽ nóng, giúp cho cái phần bột và nước ở trong thau nó hòa tan thì nó tạo thêm cái độ sệt. Đây mình khuấy cho nó tan xong thì mình thấy nó sệt sệt vậy nè. Để kỹ hơn các bạn sẽ lọc nó qua cái rây, thì phần bột mà nó còn hơi lợn cợn nó sẽ tan đều. Mình lọc qua rây vậy nè, xong rồi chút nữa mình gót bột vô mình hấp luôn. Mình hấp trước một cái khuôn 22 ha, nhớ quét sơn lớp dầu, hấp cho khuôn nó nóng lên. Bánh này thì mình đổ lớp, mình sẽ chia ra làm 3 lớp cho một khuôn bánh. Các bạn cứ chia đều ra nha. Thì mình sẽ hấp khoảng 7 phút với một lớp này. Sau 7 phút thì các bạn cho tiếp cái lớp kế lên. Thì mỗi một lớp là mình hấp 7 phút. Lớp này là lớp thứ 3 nè. Mình cứ cho hết vô ha. Cái lớp thứ 3 thì mình cho nó đầy cái khuôn luôn, để mình hấp chín một lần. Và lớp cuối các bạn sẽ hấp 20 cho đến 30 phút tùy theo lửa. Chuẩn bị phần nhân thì mình có một cái củ sắn lớn, gọt vỏ sạch, sau đó mình rửa sạch. Có thể mình xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Ở đây là mình xắt rồi cái cho vào cối xay cho nó nhanh nè, không có cần phải xắt nhỏ. Xắt sơ sơ ra cái cho vào trong cối. Mình xay sơ qua là nó mịn liền nhưng mà dễ lắm. Rồi các bạn cũng xay tiếp tục ha, cho đến hết cái củ sắn. Cái mình đổ qua bên cái dĩa này một chút để mình đem đi xào. Mình cũng có tiếp một cái củ cà rốt nữa nha. Xào nhân có cà rốt vô thì nó ngọt và nó có cái màu sắc cũng hấp dẫn nữa đó. Ở đây là nấm mèo đen, mình đã ngâm nước trước cho nó nở rồi. Củ hành tím và củ tỏi. Thịt thì mình dùng ở đây 300g thịt nạc vai heo, mình xay ra cho nó nhỏ. Tôm khô 2 muỗng canh ngâm nước cho nở mềm. Thì cái phần tôm khô này các bạn phải ngâm trước mình xào lên nó mềm thì nó mới thơm ngon. Rồi cho dầu ăn vào chảo nha. Cái phần hành tím và tỏi hồi nãy mình cũng xay ra nè, các bạn cho vào phi thơm. Sau đó thì cho thịt vô nha, nhớ để lửa lớn cho phần thịt nó săn. Thịt mà mình xào lửa lớn thì nó săn mà nó không có bị ra nước nữa đó. Rồi các bạn sẽ cho tiếp tôm khô vô, xào đều lên ha. Có tôm khô vô thì phần nhân nó thơm lắm. Thịt bây giờ nó cũng săn rồi nè, sẽ cho tiếp củ sắn và cà rốt vô luôn. Các bạn cũng xóc đều với lửa lớn cho phần nhân nó không có bị ra nước. Rồi mình cho tiếp nấm mèo vô luôn ha. Phần nhân này mình xay cho nên là nó cũng nhuyễn, xào chút xíu là nó chín Còn nếu các bạn sắc thì nó hơi to thì mình xào hơi lâu một chút nha, cho nhân nó chín. Mình xóc đều lên và mình sẽ nêm gia vị ha. Mình sẽ nêm vào đây khoảng 2 muỗng canh đường đi, hạt nêm nè, có lặn chút xíu muối, tiêu xay, dầu hào. Cuối cùng là hành lá sắc nhỏ. Xóc đều lên cho tất cả các gia vị nó quyện đều hết vào trong nhân. Quay trở lại khuôn bánh, mình hấp đến khi nào mà các bạn kiểm tra thấy không còn bột ướt nữa là nó chín. Sẽ lấy khuôn bánh ra rồi mình cho nhân lên luôn nha. Bánh đúc mặn miền Tây kết hợp với nhân củ sắn và thịt xào, ngon mà làm rất là dễ.
Đây mình có làm thêm một cái khuôn nữa, khuôn này là khuôn 18. Bánh này các bạn làm nước cốt dừa nhiều quá cho nên nó đọt để vào trong khuôn nó không có bị dính gì hết trơn á, nó tróc lóc phần bột rất là mềm mịn. Cắt bánh xong thì mình cho hết phần nhân lên trên đó, bánh mềm tan núng nính luôn. Ăn kèm thì mình có một ít giá trụng, rau thơm nè và nước mắm chua ngọt nữa nha, thêm chút xíu dưa leo nữa cho nó giòn giòn. Phần nước mắm này thì mình sẽ pha tỷ lệ 1 nước mắm 1 đường, 2 nước sôi cùng với chanh và tỏi ớt băm. Nước mắm pha đừng có mặn quá thì ăn bánh mặn nó mới ngon nha, tại vì ở trong bánh mặn mình đã có nêm gia vị sẵn rồi đó, nên các bạn ăn nước mắm chua chua ngọt ngọt mới hấp dẫn. Ngon lắm các bạn ơi. Cảm nhận đầu tiên chính là cái độ béo của nước cốt dừa hòa cùng với phần nhân nó ngọt, thơm đậm đà luôn. Bột thì mềm mềm dai dai, không hề quá dai ha. Ăn vậy nó mới ngon nè. Món bánh ngon của miền Tây được kết hợp với bột gạo. Bánh thì mềm mềm dai dai, có cái độ béo ngon từ nước cốt dừa, hòa cùng với cái vị mặn ngọt chua cay cay từ nước mắm, ăn rất là ngon luôn mà không hề bị ngán. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 350g bột gạo nè, loại nào cũng được. Bên đây là 150g bột năng ha, hai loại mình dùng là nửa ký. Và 1 lít nước cốt dừa mình ép ra từ 500g dừa khô, 1 muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ các bạn sẽ pha bột ha. Mình sẽ cho hết 350g bột gạo vô cái thau. Tiếp theo là 150 bột năng, muối để cho bánh nó đậm đà. Rồi các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô ha, để mình trộn. Cái phần bột mà có nước cốt dừa nó càng béo thì bánh mặn của mình nó mới càng ngon nha. Đối với cái bánh mặn miền Tây là phải béo ngậy nước cốt dừa. Hòa đều cho bột nó tan ra. Phần bột của mình nó sẽ hơi lợn cợn chút. Mình dùng cái bột gạo lọc thì nó thơm hơn cái bột gạo mịn. Các bạn sẽ lọc qua cái rây để cho nó mịn hơn. Mình dùng cái loại bột gạo này thì nó khó tan nhưng mà nó không có bị hôi bột. Ít nhất cũng khoảng 15 phút nha, cho bột nó nở. Quay qua bên đây thì mình có chuẩn bị củ sắn nè. Các bạn lột sạch vỏ, rửa sạch. Mình sẽ cắt lát mỏng. Rồi cắt sợi lại cho nó đều nha, để mình xào nhân thì nhân nó mới ngon. Mình cũng cắt hạt lựu lại luôn. Củ sắn này khoảng chừng 400g Bên đây là mình có nửa cái củ cà rốt nha. Các bạn cũng cắt lát thật là mỏng ra. Có cà rốt vô thì nó màu nó đẹp và nó cũng ngọt ngon. Hành lá mình cũng cắt nhỏ luôn nha. Đây là phần nhân mình đã chuẩn bị xong. Thì mình có ở đây 2 muỗng canh tôm khô. Mình ngâm nước trước cho nó nở mềm để mình xào nó ngon. Bên đây là nửa chén thịt xay ha, thịt nạc dăm hành lá nè, nấm mèo, còn này là hành tím mình cắt nhỏ băm sơ sơ. Khuấy bột cho nó đều lại ha, tại vì nãy giờ mình để nó lắng mình khuấy lại cho nó đều. Xong rồi các bạn nấu nửa lít nước sôi mình sẽ cho trực tiếp vô. Là mình dùng tổng cộng cho cái công thức bột này là 1,5 lít, gồm có 1 lít nước cốt dừa và 500ml nước sôi, giúp cho bột của mình nó sẽ được đều hơn, nó không có bị lắng khi mà mình hấp. Chuẩn bị cái nồi hấp. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 22cm, quét sơn lớp dầu, hấp nóng. Sau đó các bạn hãy cho bột vô nha, để bánh của mình chín nó không có bị dính khuôn. Mình đổ vô một lần rồi cái mình hấp luôn cho nó nhanh. Các bạn sẽ hấp khoảng nửa tiếng với lửa lớn. Rồi bây giờ mình đi xào nhân ha, phi thơm hành tím. Rồi các bạn xào đều lên. Mình sẽ cho tôm khô vô xào trước nha. Cho tôm khô này nó săn thơm lên nó dậy cái mùi hành tím lên thì tôm của mình nó sẽ ngon. Rồi tiếp theo thì các bạn cho thịt vô. Mình xào thịt với lửa lớn để nhân của mình nó ít có bị ra nước Xào cho phần thịt này nó săn lên, nó sẽ tơi rời ra. Có thịt, có tôm khô thì nhân nó đậm đà lắm.
Tiếp theo nữa thì mình sẽ cho củ sắn và cà rốt vô, nấm mèo sắc nhỏ, cũng đảo đều lên. Nhưng mà các bạn thích cho nó chín mềm thì mình để lửa nhỏ mình xào một chút, còn thích mà cho nó ăn nó hơi giòn giòn không có chín nhiều quá là nó sẽ giòn. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và tiêu xay, các bạn điều chỉnh lại ha. Rồi mình cho thêm muỗng canh dầu hào nữa, cũng đảo thật là đều lên cho các nguyên liệu này nó hòa quyện vào trong phần nhân, thì phần nhân của mình nó sẽ đậm đà. Các bạn xào chín xong thì mình cũng có thể nêm nếm lại một chút cho nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt vừa vừa thôi, đừng có quá đậm, tại vì chút ăn mình còn chan thêm nước mắm Cuối cùng là mình cho hành lá sắc nhỏ vô, cũng đảo thật là đều lên ha. Nhân của mình vậy là nó thơm ngon lắm rồi nè, vừa có cái độ ngọt từ củ sắn và cà rốt, vừa có cái độ ngọt thơm từ thịt và tôm khô nữa. Rồi bây giờ tắt bếp để qua một bên ha. Quay trở lại cái nồi bánh hấp, mình hấp nửa tiếng, các bạn có thể kiểm tra bằng cây tăm ghim dở lên thấy nó không còn bột ướt nữa là nó chín. Mình sẽ lấy ra rồi chờ cho khuôn bánh nó nguội. Sau khi khuôn bánh của mình nó nguội thì các bạn hãy lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ tróc và nó không có bị dính khuôn, và đồng thời cũng giúp cho cái bánh của mình nó nguội, nó dai và nó sẽ tăng thêm cái độ béo ngon từ nước cốt dừa. Khuôn bánh rất là hấp dẫn luôn ha, quá trời ngon luôn. Nhìn nó béo nước cốt dừa nên nó bóng cái phần bột. Khi ăn thì các bạn hãy lấy ra khỏi khuôn rồi cái mình cho phần nhân lên trên. Hoặc là các bạn ăn ở nhà thì mình cứ để yên ở trong khuôn ha, ăn tới đâu thì mình dít bánh tới đó rồi cái mình cho phần nhân lên trên là mình chan nước mắm ăn được rồi. Ở đây là mình trang trí cho nên mình sẽ lấy ra khỏi khuôn và cắt lát ra. Sau đó thì các bạn hãy để nhân lên trên. Mình làm kiểu này thì nhìn cái khuôn bánh của mình nó hấp dẫn ha. Bánh càng béo thì khi mà mình lấy ra khỏi khuôn nó không có dính nè, và phần bột nhìn nó bóng. Khi ăn thì mình cho ra dĩa, rồi mình chan thêm nước mắm chua ngọt lên. Phần nước mắm này thì mình cũng có nhiều video để chia sẻ rồi. Mình có ăn kèm thêm chút đồ chua củ cải nữa cho nó đừng có bị ngán. Lâu lâu mà các bạn đổi món cho gia đình ha, mình làm một cái khuôn bánh vậy nè, ăn cả ngày luôn, khỏi cần phải nấu cơm làm đồ ăn, mà ăn ngon no bụng nữa, không có bị ngán nữa. Cả nhà ai cũng sẽ đều thích cái món bánh này luôn. Béo thơm đậm đà, có nhân, có bột, đầy đủ dinh dưỡng, ngon lắm các bạn ơi. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng ha. Mình xin cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký kênh miễn phí ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.